Hello, xin chào cả nhà. Chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh của mình Travel with Tô Miên. Và rất vui vì đã được sự theo dõi và yêu thích của mọi người trong thời gian vừa qua. Như hôm qua ấy, mẹ mình có gọi điện và hỏi là mẹ đăng cái link Facebook, link YouTube của con lên Facebook á, thì không biết là có nhiều người bạn bè của mẹ có vào xem không? Có được tính lượt view của con không? Rồi bao giờ con kiếm được tiền? Trời ơi mẹ ơi. Thực ra thì mình làm YouTube á, mục đích chính là để lưu lại những kỷ niệm mà mình đi du lịch này, có thể chia sẻ những cái cảnh đẹp ở nhiều nơi mà những các bạn của mình chưa từng tới, hoặc là cho mẹ mình xem, cho đứa cháu của mình xem. Cho nên để kiếm tiền thì không biết là đến bao giờ. Nên là cô dì chú bác nếu mà đang xem video này, nếu yêu thích và muốn ủng hộ mình thì cũng có thể like và subscribe thêm cho mình một lượt nhé. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Và hôm nay là hành trình cuối cùng của mình ở Marrakech. Marrakech là một thành phố du lịch của Morocco. Và thành phố này thì hoàn toàn khác biệt hơn so với những các thành phố mà mình đã đi của Maroc. Và đây được mệnh danh là thành phố của du lịch, thành phố của màu sắc. Rất là đông khách du lịch tới đây. Nhưng mà nó khá là choáng ngợp đối với mình, bởi vì mình vừa đi từ các thành phố cổ kiểu yên bình của Maroc hay là sa mạc, thì bây giờ mình đến Marrakech kiểu nhộn nhịp này, đông đúc này. Nó là sự pha trộn giữa cả hiện đại, cả cổ xưa, những tiếng vó ngựa này, tiếng xe nhộn nhịp khắp cả khu phố. Thì mình bước xuống đây mình kiểu choáng váng luôn. Và hãy cùng theo dõi xem hành trình ngày hôm nay sẽ có những cái gì đặc biệt. Và như mọi người thấy ở trên màn hình thì đây là một cái tour các thành phố Marrakech tầm khoảng 3 tiếng lái xe. Và mình book ở trên Klook. Thì khi book cái tour này á, mình sẽ được dẫn đến một cái sa mạc. Thì ở sa mạc này thì người ta sẽ có những cái khu lều như thế này ở giữa sa mạc để tổ chức là ăn uống này, giới thiệu văn hóa này, và có đi cưỡi lạc đà trên sa mạc. Đây là lần thứ 2 mình cưỡi lạc đà trên sa mạc, và nó không phải là trên cát, nên là việc đi của con lạc đà nó cũng sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều, và mình cũng cảm thấy enjoy hơn. Và sau khi màn đêm buông xuống thì mỗi bàn của du khách sẽ được phục vụ những cái bữa ăn đặc trưng của Maroc, ví dụ như là couscous hay là tagine, những cái món hầm. Và sau đấy thì cùng lắng nghe những cái bản nhạc truyền thống, cùng nhảy múa và cùng xem cái show mà người ta đặc biệt chuẩn bị ở đây, đó là múa lửa. Rất là thú vị. Sau khi kết thúc show thì nó cũng rơi vào tầm 9 giờ tối, 8 giờ tối rồi. Và thời tiết thì kiểu se lạnh, đốt lửa trại, và các du khách sẽ cùng nhau quay quần và múa quanh cái đống lửa. Rất là thú vị. Và đây là cái tour đầu tiên trong ngày, mà bắt đầu từ sáng sớm và kết thúc cũng rất là muộn. Nhưng mà mình nghĩ là cũng khá là thú vị để mọi người có thể trải nghiệm cái văn hóa ở đây. Và ngày thứ 2 mình sẽ đi một tour cũng là ở ngoài thành phố của Marrakech luôn, nó không nằm ở trong trung tâm. Và những cái khu này vào buổi sáng sớm thì nhìn đường phố rất là sạch sẽ, nó khác biệt hoàn toàn so với cái khu mà ngày hôm qua mình vừa tới. Và ở Maroc thì đặc biệt khi mà trên đường mà mình đi tour, đi du lịch xa thành phố ấy, thì sẽ có những cái khung cảnh cực kỳ đẹp. Và bây giờ là mình đang đi qua một cái cung đường siêu đẹp luôn. Thì nó được gọi là cung đường ở gần dãy núi Atlas. Là cái đường thì ngoằn ngoèo, giống như là mình đi Hà Giang vậy. Mình nghĩ là còn ngoằn ngoèo hơn nữa luôn. Và cảnh sắc thì vô cùng tuyệt vời. Và khi đến du lịch ở thành phố Marrakech thì ngoài những khu vực trung tâm thành phố đông đúc nhộn nhịp ra, thì mình thấy cảnh sắc thiên nhiên ở đây cực kỳ hùng vĩ. Và nhìn những cái dãy núi Atlas ở đây thì làm cho mình cái cảm giác mà cực kỳ mê luôn ấy. Và đây là mình đang đi qua dãy núi Atlas. Và đây là dãy núi nó đã thuộc phía tây bắc của châu Phi. Và dãy núi này phân cách giữa bờ biển Địa Trung Hải này và Đại Tây Dương với sa mạc Sahara. Và ở những khu vực này thì người dân chủ yếu gọi là người Berber đó. Và ở những khu vực này thì sẽ có người dân địa phương, người ta sẽ bán những cái đồ hàng lưu niệm tầm khoảng 50 cho đến 100 dirham, nên mọi người cũng có thể mua để ủng hộ người dân địa phương ở đây làm du lịch nhé. Và bây giờ thì mình sẽ đến thăm một khu di sản thế giới được UNESCO công nhận từ năm 1987, đó chính là Es Bernardo, là một khu vực thành cổ. Thành cổ rất nổi tiếng bởi vì đây là nơi quay của rất nhiều các bộ phim như là Viên ngọc quý của sông Nin, hay là Xác ướp, hay là Alexander, Hoàng tử Ba Tư. Và ở khu vực này thì sẽ chia ra hai thành phố, một thành phố cũ và một thành phố mới. Thì ở khu vực mà thành phố cũ ấy thì sẽ cách thành phố mới là một cái cầu, một cái con sông này. Và hầu hết thì người dân sống ở đây á,
thì người ta đã chuyển sang cái khu vực mà thành phố mới để người ta ở. Còn khu vực thành phố cũ thì tầm khoảng là 4 gia đình người ta vẫn còn sống để người ta làm du lịch thôi. Và đại đa số thì những cái bức tường ở đây thì nó được xây dựng bởi kiến trúc là đất sét. Bước vào khu thành phố cổ này thì mình sẽ thấy thực sự rất là hoành tráng với mê cung, nhà cửa, đường hầm, pháo đài. Và trong các bộ phim người ta thường hay đóng ở đây, nổi tiếng nhất là cái bộ phim mình vừa xem, đó là Game of Thrones, trò chơi vương quyền của Mỹ. Người ta cũng có cái cảnh để quay ở đây á. Thì ở đây á, nó có một cái nét đẹp theo cách riêng và được đánh giá là một trong những điểm tham quan mang tính biểu tượng nhất trên thế giới. Và nơi đây từng tập trung cư dân địa phương sinh sống, nhưng từ lâu đa số đã rời đi và chỉ còn một vài ngôi nhà được chuyển đổi thành cửa hiệu nhỏ để bán các đồ thủ công mỹ nghệ. Thành phố thì được xây dựng từ rất là lâu và theo người dân ở đây thì người ta nói là được thành lập từ năm 757 theo công nguyên, mà các nhà sử học thì lại nói là cái công trình này được xây dựng là trước những năm 1700. Thì mọi công trình nhà cửa, đường xá ở đây đều được làm bằng các nguyên liệu thô như là đất sét này, và những cái đất này thì sẽ khai thác từ bờ sông rồi được nén thành kiểu như đất nung á. Và đây là một cách để xây dựng những cái thành cổ ở trong cái điều kiện khí hậu như sa mạc. Đây là từ phía trên của ngôi làng cổ nhìn xuống. Đây đúng là nhìn trên Instagram thì đẹp, và thực tế thì ôi giời ơi, nó nóng giữa 12 giờ trưa. Bắt tôi leo lên núi để xem cái thành cổ. Ok. Và dàn người thì vẫn nườm nượp. Trời ơi, cho tôi về leo núi ở quê tôi đi. Đây, cái view khi mà leo lên đồi nó chỉ là như thế này. Tại vì tất nhiên là trong hình ảnh hay là trong phim thì người ta sẽ phục dựng lên cái thành cổ nó sẽ đẹp hơn. Ở bên ngoài thì người ta vẫn giữ được như này là tốt lắm rồi ấy. Thông thường thì người ta sẽ đến đây vào buổi chiều thì có thể ngắm hoàng hôn ở phía bên trên cao. Và khi mà mình nhìn xuống mình sẽ thấy cả thành phố có những cái bức tường màu vàng rất là đẹp mắt. Và sau đấy thì mình được đến một cái nhà hàng ở ngay phía chân núi của thành cổ để ăn vào bữa trưa. Và đây là lần đầu tiên mà mình thấy một bữa ăn ở Maroc mà có hình rất là đẹp và có màu sắc sặc sỡ. Và sau đấy thì mình sẽ đây là nơi mà mọi người thường quay những cái bộ phim Ai Cập ấy mọi người. Nhìn rất là thật luôn, và hoành tráng. Riêng cái phim trường thôi mà nó rất là rộng. Đi vòng từ nãy giờ là chưa hết đủ tiểu cảnh luôn. Và có một điều rất là dễ thương ở Maroc, đó chính là những cái điểm dừng chân cực kỳ đẹp luôn. Và khách hàng sẽ ngồi ở đây uống cà phê, uống trà và trở lại thành phố sau một ngày đi tham quan. Và hôm nay mình sẽ đi tham quan thành phố Marrakech đây. Clip này hơi dài một xíu bởi vì mình ở Marrakech tận 3 ngày liền nên mọi người ráng xem nhé. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đi ăn sáng ở khách sạn và sẽ bắt đầu tour của ngày hôm nay là tham quan thành phố màu hồng Marrakech. Yeah! Ở đây có mấy cái chế táo này rất là ngon. Giờ mình đang ở Marrakech và hôm nay mình sẽ đi vòng thành phố Marrakech. Và điểm đầu tiên là mình nhớ đó chính là nhà thờ Hồi giáo nổi tiếng của Marrakech. Mình sẽ quay khung cảnh của mình sẽ đây là thành phố mà có sơn và đèn bóng này nhưng mà rất là nắng luôn đấy. Với chiều cao 70m, ngọn tháp của nhà thờ Hồi giáo Koutoubia là công trình kiến trúc cao nhất và là nhà thờ Hồi giáo lớn nhất ở Marrakech của Maroc. Cùng với quảng trường lớn và có một khu vườn rộng thì đây là biểu tượng của Marrakech tại Maroc luôn. Và ngọn tháp này cao 77m, nó có thể nhìn thấy từ cách xa 25km và được thắp sáng vào buổi tối. Và đây nó được trở thành gọi là ngọn hải đăng tâm linh của thành phố. Bất kỳ du khách nào người ta cũng sẽ đến đây để người ta tham quan. Và bởi vì mình không phải là người Hồi giáo nên là mình sẽ chỉ đứng ở phía bên ngoài để mình tham quan, chứ mình không có vào phía trong. Và nhà thờ Hồi giáo Koutoubia này được xây dựng vào thế kỷ thứ 12. Và khi mà người ta xây dựng cái nhà thờ Hồi giáo này
vào năm 1150 thì đã phải mất 40 năm để hoàn thành. Đây là mình đang đi bộ trên đường phố của Marrakech. Thực sự Marrakech phải nói là quá là nhộn nhịp và quá là đông đúc khách du lịch. Mà người ta phi xe ầm ầm luôn ý. Ở đây là khu đây giống như kiểu là những khu phố đi bộ bán rất là nhiều đồ, mà ở đây thì kiểu gọi là chợ nó cũ hơn, lâu đời hơn của mình. Vâng, đây là thành phố du lịch hàng đầu của đất nước châu Phi xinh đẹp đây. Đó là khu phố cổ của Marrakech và bên cạnh đấy sẽ là có quảng trường ở trung tâm. Thì khu này cũng được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới luôn. Và khu này thì đúng như mọi người thường nói, nó cực kỳ màu sắc. Và các con phố ở đây thì ngoằn ngoèo khúc khuỷu như kiểu mê hồn trận, mà ngay cả khi người mà dùng Google Maps thì cũng phải chật vật. Và đây thì mình có người hướng dẫn để mình dẫn mình đi những cái khu vực mà tham quan. Nhưng mà thực tế ra thì ở trong cái khu này không có gì tham quan cả, chỉ là đi xem người dân vẫn còn sinh hoạt và buôn bán ở đây thôi. Mà nó giống như kiểu sự pha trộn giữa cả cũ cả mới ấy, nhộn nhịp, rồi du khách thì kéo vali, rồi người dân thì bán hàng, bán quán và rồi hình ảnh những cái con la thì đang chở đồ. Tính ra đường phố và chợ Marrakech thì khá là đẹp và rộng rãi, nhiều đồ và tấp nập một cái này nữa. Đích thị là thành phố của màu sắc thật siêu màu mè, siêu rộng. Xe cộ đi lại, xe máy, xe ngựa ầm. Và tìm kiếm sự bình yên ở ngay cung điện Bahia ở Marrakech. Đây là một cung điện được xây dựng vào nửa sau của thế kỷ vào 19. Thì ở đây cái thiết kế cực kỳ tinh xảo. Ở bên ngoài thì có khu vườn và ở bên trong thì có đến 160 phòng liền và rất rất là đẹp. Tuy nhiên thì trên hình như mọi người đều biết thì mọi người chụp hình rất là đẹp, nhưng mà mình đến đây thì quá là nhiều khách du lịch và góc nào cũng khó để mà mình có một bức hình không có người. Và việc mà mình đi tự túc từ bên Việt Nam mình sang Maroc, mình mới book tour của Klook, thì cái tour nó có hay và nó có thú vị hay không thì phụ thuộc rất là nhiều vào cái người hướng dẫn viên. Và tour Marrakech này thì thực sự với cái người hướng dẫn viên là một chú, thì chú này cũng kiểu khá lớn tuổi rồi, mà giới thiệu đến những cái nơi mà có thể nói là nó sẽ không có thực sự là quá đẹp lắm. Mình chỉ được là trải nghiệm cái cảnh tấp nập của thành phố Marrakech thôi. Và ở đây thì phải canh chừng rất là kỹ, bởi vì khi mà mình đi trong những cái khu phố này á, xe cộ đi lại nhiều mà người ta không cần quan tâm là bạn đang đi hay bạn đang đứng luôn, xe máy nó cứ vù vù ở xung quanh này luôn ý, rất là khá là đáng sợ. Nhưng mà dù sao thì cũng hãy enjoy cái cảnh tấp nập ở nơi đây, đúng là nơi không có nơi nào có ở Maroc luôn ấy. This is the bread, the fufu bread, the Berber bread.
They're cooking by wood, not by gas. All the women. Trên đây nào. Bởi vì sự náo nhiệt của khu phố và dưới cái nắng hè oi bức ấy thì mình không còn chịu được nữa rồi, mình phải về khách sạn. Và sau đây thì mình đã đi ăn tối ở một cái nhà hàng khá là xinh ở trong khu phố luôn. Và đại đa số những cái nhà hàng mà được review ở trên TikTok nhiều á thì sẽ phải booking trước, còn nếu không thì sẽ không có chỗ để mình ngồi. Và ở cái nhà hàng này á, thì phục vụ đồ ăn cũng tạm ổn, nhưng mà nó có thể là nó không hợp với khẩu vị của mình lắm bởi vì đồ ăn nó hơi mặn ý. Và sau khi ăn xong thì mình sẽ đi bộ ra phía bên quảng trường. Thì quảng trường này cực kỳ đông đúc và tấp nập luôn, và người ta sẽ buôn bán ở phía bên ngoài, ngay ngoài đường. Đây là khu dạo phố nha. Và một điều lưu ý khi mà mình đến Marrakech thì đừng bắt chuyện với người lạ nha. Khi mà mình đi bộ về khách sạn ấy thì đã có một anh thanh niên, anh ấy cứ bắt chuyện và đi theo bọn mình tận 30 phút liền. Và sau khi bọn mình không bắt chuyện thì anh ấy mới chuyển sang đối tượng khác, khá là đáng sợ ấy. Nói chung là vì mình không biết mục đích của cái anh này là gì nên là tốt nhất là mình cứ trốn kín người và tránh tiếp xúc quá nhiều với những cái người mà lạ như thế này. Và đó là tất cả ấn tượng của mình đến thành phố du lịch Marrakech. Ngày hôm sau thì mình đi tàu để trở lại Casablanca, ra sân bay, bay về Doha và trở về Việt Nam. Vậy là cũng đủ kỷ niệm cho một chuyến đi rất là thú vị ở Maroc rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi tất cả những video của mình đến ngày hôm nay nhé. Có bất kỳ câu hỏi gì mọi người muốn biết thì mọi người có thể comment. Và hy vọng trong những chuyến đi tiếp theo sẽ mang lại cho mọi người nhiều điều thú vị hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.